Lạc quan và kiên nhẫn, hành trình của niềm tin. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa các bạn, trong cuộc hành trình của mỗi con người, không phải lúc nào chúng ta cũng đi trên con đường thẳng tắp và thuận lợi. Như Đức Phật từng dạy, đời là bể khổ, nhưng khổ cũng chính là con đường dẫn đến sự giác ngộ. Vậy làm sao để chúng ta có thể đối diện với khổ đau và biến nó thành động lực để tiến bước? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nói về hai yếu tố vô cùng quan trọng trên con đường tu tập và trưởng thành. Đó chính là sự lạc quan và kiên nhẫn. Cuộc sống không bằng phẳng, nhưng nhờ sự kiên trì và lòng tin, chúng ta có thể vượt qua những thử thách, khổ đau để tìm thấy ánh sáng và bình an. Câu chuyện về người nông dân và cây tre để mở đầu, xin được kể với các bạn một câu chuyện giản dị nhưng chứa đựng nhiều bài học sâu sắc về lòng kiên nhẫn và niềm tin. Ngày xưa, có một người nông dân trồng cây tre. Ông gieo hạt xuống đất và chăm sóc mỗi ngày. Ông tưới nước, bón phân, nhưng một năm qua đi, cây tre vẫn chưa mọc lên. Đã có lúc ông nản lòng, tự hỏi liệu mình có sai lầm gì không? Nhưng vì ông tin vào sức mạnh của tự nhiên và luật nhân quả, ông kiên trì chăm sóc. Năm thứ hai, cây vẫn chưa mọc. Ông nông dân bị những người hàng xóm chế giễu. Họ bảo rằng công sức của ông là vô ích. Nhưng ông vẫn tiếp tục công việc của mình, giữ lòng tin vào hạt giống mà ông đã gieo. Đến năm thứ năm, điều kỳ diệu đã xảy ra. Cây tre bắt đầu nảy mầm và trong vòng 6 tuần, nó vươn cao tới hơn 30 mét. Các bạn à, trong suốt những năm tháng chờ đợi, cây tre đã dành thời gian để phát triển rễ sâu vào lòng đất, tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển bùng nổ của nó sau này. Bài học từ câu chuyện cuộc sống của chúng ta cũng giống như cây tre ấy. Có những lúc chúng ta gặp khó khăn, thất bại, cảm giác như mọi nỗ lực đều vô nghĩa. Nhưng hãy nhớ rằng, nếu bạn tiếp tục nuôi dưỡng niềm tin và kiên nhẫn, thì một ngày nào đó, những gì bạn đã gieo trồng sẽ nở hoa, dù có thể không phải ngay lập tức. Như lời Phật dạy, không có gì là tự nhiên mà có, tất cả đều phải trải qua quá trình sinh, trụ, dị, diệt. Điều đó có nghĩa là mọi sự việc trong cuộc đời đều phải trải qua một quá trình biến đổi, có khi nhanh, có khi chậm. Nhưng nếu chúng ta biết cách nuôi dưỡng và chăm sóc bản thân, những điều tốt đẹp sẽ đến. Sự lạc quan giúp ta vượt qua khó khăn. Lạc quan không phải là ảo tưởng hay sự phủ nhận những thử thách trong cuộc sống. Lạc quan là cách chúng ta đối diện với khó khăn, với lòng tin rằng chúng sẽ qua đi. Phật dạy rằng, mọi đau khổ, mọi khó khăn đều là vô thường. Không có gì tồn tại mãi mãi, và đau khổ cũng vậy. Hãy nhớ lại một buổi sáng sau cơn mưa lớn, bầu trời u ám, nhưng khi mặt trời ló dạng, mọi thứ lại trở nên tươi sáng, ấm áp. Cuộc sống của chúng ta cũng như vậy. Dù hôm nay có khó khăn đến đâu, nhưng ngày mai vẫn là một khởi đầu mới, nơi ánh sáng của hy vọng sẽ soi sáng con đường của chúng ta. Trong một bài kinh, Đức Phật đã kể về một con đường đầy chông gai mà Ngài đã trải qua trước khi đạt đến sự giác ngộ. Đức Phật không bao giờ chối bỏ sự thật rằng cuộc sống đầy rẫy những thử thách. Ngài đã kiên nhẫn từng bước vượt qua, vì Ngài biết rằng con đường dẫn đến giác ngộ không hề dễ dàng. Kiên nhẫn, bí quyết để thành công trong mọi việc. Sự kiên nhẫn là một phần thiết yếu của hành trình này. Kiên nhẫn không chỉ là chờ đợi, mà là biết cách chấp nhận những điều xảy ra với lòng bình an, không oán trách, không thở than. Khi bạn gặp khó khăn, hãy nhớ rằng chính trong những giây phút đen tối nhất, chúng ta lại có cơ hội phát triển mạnh mẽ nhất. Sự kiên nhẫn giúp chúng ta phát triển lòng từ bi với chính mình, bởi không phải lúc nào mọi việc cũng diễn ra theo ý muốn. Mỗi lần vấp ngã, mỗi lần thất bại, nếu chúng ta biết dừng lại, nhìn sâu vào bên trong, chúng ta sẽ tìm thấy bài học quý giá để tiếp tục bước đi. Đức Phật từng nói, hãy để lòng kiên nhẫn của con như nước, nó không bao giờ cố gắng chống lại mà chỉ chảy quanh những chướng ngại, từ từ xói mòn chúng. Câu chuyện của chính chúng ta các bạn, hãy tự hỏi bản thân, trong cuộc đời này, đã có bao nhiêu lần chúng ta vấp ngã, đã có bao nhiêu lần chúng ta cảm thấy muốn từ bỏ.
Nhưng điều gì đã giúp chúng ta đứng dậy và bước tiếp? Đó chính là lòng kiên nhẫn và niềm tin vào bản thân. Khi chúng ta đối diện với một khó khăn, thay vì hỏi tại sao điều này lại xảy ra với mình, hãy tự hỏi mình có thể học được gì từ nó. Khi ta học cách chuyển hóa khổ đau thành bài học, cuộc sống sẽ trở nên dễ chịu hơn. Không còn là gánh nặng, mà là cơ hội để phát triển, để trưởng thành. Hãy tin vào ngày mai. Cuộc đời là một chuỗi những ngày tháng đan xen giữa niềm vui và nỗi buồn, giữa thành công và thất bại. Dù có vấp ngã, dù có chậm bước, nhưng mỗi ngày mới luôn mang đến cơ hội để chúng ta làm lại. Hãy nhớ rằng mỗi bước đi, dù nhỏ bé, cũng đang dẫn chúng ta gần hơn đến mục tiêu của mình. Phật dạy rằng ngày mai là một điều chưa biết, nhưng nếu ta sống hết mình với ngày hôm nay, thì ngày mai sẽ không phải là một điều đáng sợ. Chúng ta không thể biết trước tương lai sẽ ra sao, nhưng chúng ta có thể chắc chắn rằng nếu chúng ta lạc quan, kiên nhẫn và tin tưởng vào con đường của mình, thì cuộc sống sẽ luôn mang đến những điều tốt đẹp. Hãy cùng nhau giữ vững lòng kiên nhẫn và niềm tin vào chính mình. Hãy nhìn vào những khó khăn như những thử thách để giúp ta trưởng thành, và hãy tin rằng một ngày nào đó, như cây tre kia, chúng ta sẽ vươn cao vượt qua mọi nghịch cảnh. Hãy nhớ, chỉ cần kiên trì và lạc quan, chúng ta có thể vượt qua tất cả. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tự nhận thức và chấp nhận bản thân. Trong cuộc sống, ai trong chúng ta cũng phải đối diện với những thử thách và khó khăn. Dù là nhỏ bé hay lớn lao, chúng đều là những bài học giúp chúng ta trưởng thành. Phật từng dạy rằng con người sinh ra đã mang trong mình những hạt giống của hạnh phúc và khổ đau, nhưng chính cách chúng ta chăm sóc và vun trồng mới quyết định quả mà ta sẽ gặt hái. Có một câu chuyện kể rằng có một người đàn ông luôn cảm thấy cuộc đời mình đầy rẫy những đau khổ. Ông ta sống trong lo lắng và áp lực, từ gia đình đến công việc. Một ngày nọ, ông quyết định tìm đến một vị thiền sư nổi tiếng để xin lời khuyên. Vị thiền sư nhẹ nhàng hỏi, còn đang mang theo điều gì trong lòng? Người đàn ông thở dài và kể về những khó khăn mà mình đang gặp phải. Thiền sư lặng lẽ lấy một cái chén, rót đầy nước, rồi tiếp tục rót cho đến khi nước tràn ra khỏi chén. Ông nói, con thấy đó, cái chén này đã đầy rồi, không thể chứa thêm được gì nữa. Tâm con cũng như vậy, đã đầy những lo âu và phiền muộn. Nếu không học cách buông bỏ, con sẽ không thể đón nhận được hạnh phúc và bình an. Câu chuyện này cho ta thấy rằng hạnh phúc thực sự không phải là không có khó khăn, mà là biết cách đối diện với chúng bằng lòng lạc quan và từ bi với chính mình. Hãy biết yêu thương và chăm sóc bản thân, vì chỉ khi tâm hồn được chăm sóc đủ đầy, ta mới có thể đối diện với thế gian với lòng thanh thản. 1. Yêu thương bản thân, chìa khóa của hạnh phúc. Phật dạy rằng mỗi chúng sinh đều có khả năng tự do thoát khỏi khổ đau nếu biết tự yêu thương và chăm sóc bản thân. Đừng đợi người khác mang đến niềm vui cho bạn, hãy tự tìm niềm vui từ trong chính mình. Khi biết yêu thương bản thân, chúng ta mới có thể tìm thấy hạnh phúc giữa bể khổ. Hãy nghĩ đến những ngày bạn cảm thấy mệt mỏi và áp lực. Những lúc ấy, thay vì trách móc bản thân, hãy nhẹ nhàng an ủi chính mình. Phật dạy rằng tự yêu thương chính là một hành động của trí tuệ. Chỉ khi tự mình chăm sóc tâm và thân, ta mới có đủ năng lượng để vượt qua mọi chông gai. 2. Đối diện khó khăn bằng lòng từ bi. Cuộc sống không thể lúc nào cũng thuận lợi, nhưng mỗi thử thách lại là một cơ hội để ta trưởng thành. Thay vì lo sợ và tránh né, hãy học cách đối diện khó khăn bằng lòng từ bi. Không chỉ từ bi với người khác, mà quan trọng hơn là từ bi với chính mình. Có một lần, một người đến hỏi Đức Phật, làm sao con có thể đối diện với những thử thách mà không gục ngã? Phật chỉ cười và đáp, hãy nhớ rằng con là người duy nhất có thể cứu lấy chính mình.
Đừng mong cầu người khác sẽ giúp con qua khó khăn, vì họ cũng có những thử thách của riêng họ. Chỉ có lòng từ bi và tình yêu dành cho bản thân mới là ngọn đèn sáng soi đường cho con. 3. Buông bỏ những điều không thể thay đổi. Một trong những bài học quý giá nhất mà Phật dạy chúng ta là sự buông bỏ. Khi gặp phải những điều không thể thay đổi, chúng ta thường cảm thấy bế tắc và mất phương hướng. Tuy nhiên, thay vì cố gắng kiểm soát những điều ngoài tầm giới, hãy học cách buông bỏ và chấp nhận thực tại. Phật từng nói, giống như những cơn mưa đến rồi đi, cuộc sống cũng vậy, đầy những thay đổi mà ta không thể nào lường trước. Chỉ khi buông bỏ, ta mới tìm thấy sự an lạc trong tâm hồn. Một câu chuyện khác kể về một nhà vua giàu có, nhưng luôn cảm thấy bất an và lo lắng. Ông luôn mong muốn kiểm soát mọi thứ trong cuộc sống mình. Một hôm, nhà vua tìm đến Phật và hỏi, làm sao con có thể cảm thấy bình an giữa thế gian đầy biến động này? Phật trả lời, nếu con cứ cố nắm giữ cơn gió, con sẽ chỉ thêm mệt mỏi. Hãy để gió tự do, để những điều không thể thay đổi tự diễn ra, và con sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn. 4. Tìm niềm vui trong những điều đơn giản. Hạnh phúc không nằm ở việc ta sở hữu bao nhiêu, mà là ta biết trân trọng bao nhiêu. Phật dạy rằng, người biết đủ là người giàu có nhất. Cuộc sống đơn giản không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, mà là biết cảm nhận sự an lạc từ những điều nhỏ bé. Trong những ngày mệt mỏi, hãy tìm niềm vui từ những việc đơn giản như đọc một cuốn sách, ngắm nhìn thiên nhiên, hay đơn giản là hít thở sâu. Mỗi khoảnh khắc đều là một phép màu, nếu chúng ta biết sống trong hiện tại và trân trọng nó. 5. Trở về với chính mình. Cuối cùng, chìa khóa của mọi bình an nằm ở chính tâm hồn ta. Phật dạy rằng, tìm kiếm bên ngoài chỉ mang lại những khổ đau tạm thời, nhưng khi quay về với chính mình, ta sẽ tìm thấy sự an lạc vĩnh cửu. Hãy dành thời gian để quay về với chính mình, lắng nghe những gì bên trong bạn muốn nói. Hãy đối diện với những nỗi sợ hãi và lo lắng bằng lòng từ bi và sự chấp nhận. Chỉ khi biết chăm sóc và yêu thương chính mình, ta mới có thể sống trọn vẹn và hạnh phúc. Cuộc sống luôn đầy thử thách, nhưng nếu biết đối diện với lòng từ bi và tình yêu thương chính mình, chúng ta sẽ vượt qua được tất cả. Như Đức Phật đã dạy, chìa khóa hạnh phúc nằm ở sự nhận thức sâu sắc về bản thân, biết yêu thương và buông bỏ. Hãy nhớ rằng, chỉ khi ta tự chăm sóc và yêu thương mình, ta mới có thể mang lại hạnh phúc cho người khác. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn luôn bình an và hạnh phúc trên con đường tìm kiếm bản thân.